Hello and welcome to another correction of writing video by Johnny. Chào mừng các bạn vào một video mà sửa bài writing khác của Johnny nha. So in this video, I and 4 students from class IELTS number 38, we are correcting their writing now, and we are working on the book Cambridge Practice Test number 13, Test 2, Writing Test 2. So those students have already, those people here, they have already saw the first video. It's what I showed them how to do this task. And the second video is from my correction of videos from the previous class. So, and then after they have watched those two videos, they start to write. Okay, so hopefully they do not make so many mistakes. Okay. Video hôm nay là chúng ta sẽ làm Cam 13 Test 2 Writing Test 2, và các bạn lớp IELTS 38 này các bạn đã xem hai loại video. Thứ nhất là cái video để mình hướng dẫn cách làm cái bài này. Thứ nhì là cái video mình sửa bài writing của các bạn lớp trước. Rồi các bạn mới đặt bút mà các bạn viết những bài này. Cho nên hy vọng là các bạn không phạm phải quá nhiều lỗi. Hello Miss Vân. Hello. Miss Vân, are you there? Hello. I'm just testing to see if your microphone works. Miss Vân, are you there? Hello. Okay, I hear you well. Okay, good. Now, so, Thanh Thảo, Nguyên, where's your essay? I did not finish it. You have not finished yet, but I gave you a lot of time already. What's wrong? You have to finish them. Come on. Thầy cho rất là nhiều thời gian rồi mà còn chưa xong, nó là thế nào trời đất ơi. Kỳ nha, it's not good. Okay, so this writing test 2. Some people believe that nowadays we have too many choices. Một số người tin rằng ngày nay chúng ta có quá nhiều lựa chọn. And the question is, to what extent do you agree or disagree with this statement? Cái câu hỏi nó hỏi là bạn đồng ý hay không đồng ý với cái câu nhận định này đến mức như thế nào? So of course, you can agree totally, or you can disagree totally, or you can decide to be impartial, or you can decide to be neutral. Đương nhiên là cái bài nó yêu cầu là bạn đồng ý không đồng ý đến mức như thế nào, như thế này. Các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn là trung lập đứng giữa, hoặc là hoàn toàn nghiêng một phía, đồng ý hoặc không đồng ý. Okay, so the problem with this essay is how people paraphrase too many choices, and also it's quite vague because they don't know exactly what the essay talking about, choices. So sometimes you can go out of topic, and the way people write can be very not connected. Cái vấn đề của cái đề bài này là cái cách mà các bạn paraphrase cái chữ too many choices á, là paraphrase viết lại sai, hoặc là các bạn thấy cái bài này nhiều khi nó mơ hồ quá, nên các bạn nhiều khi viết á, mấy các bạn cũng viết mà cũng mơ hồ như vậy luôn là có chết rồi. Okay, now let's do Mr. Juan. So he is not in the class, but he's still studying from this class. Okay, so let's check his writing out. In the past, we used to live very strict lives, taking over the father's jobs. Những công việc của cha các anh họ, their father's job. Subsisting. Subsisting, I have no idea what this word means, but let's check this out. Subsit. Then now, particular place or page within a larger website, subsite. But I don't think this is a right word to use. Subsist. Maybe it's a verb. Subsist is to get enough food or money to stay alive, but no more. Sống, nhận được đủ thức ăn và tiền để mà sống còn được, nhưng mà không thể nào để dành được gì cả, no more. So subsist is a formal word to get enough food and money to stay alive, but no more. Okay, subsist, interesting.
Cái từ này mới gặp luôn á. Lần đầu gặp một bạn sử dụng cái từ này luôn á. The first time I see someone using this word. Subsisting on locally available food and living where their family have lived since ancient times. Well, where their family have lived since ancient time doesn't seem very correct because their family, they just lived there for some time, not ancient time. Ancient time means like 10,000 years, maybe 100,000 years, but that is a bit too much. I think here you should have used the word since old times. It sounds more correct. Và sống nơi mà những gia đình của họ đã sống từ những thời cổ đại. Nó nghe nó kỳ cục lắm, nó nghe nó quá đáng. Đúng ra phải là từ thời xưa mới đúng, từ since old times. Okay. This has changed in modern time as people have more freedom to do what they want, but some believe this is not a positive outcome for the individuals. Cái dẫn chuyện của bạn, cách dẫn dắt câu chuyện của bạn cũng khá ổn. It's like the way you lead the reader into the questions. Okay, so what you're talking about is changes in the way people live their life first. Các bạn dẫn dắt là cái cách mà thay đổi về cái cách mà con người ta sinh sống qua các thời đại. Have more freedom to do what they want. Okay, điều này đã dẫn đến những thay đổi. Okay, good. But some believe that this is not a positive outcome for the individuals. Một số người tin rằng đây không phải là một cái kết quả tích cực cho cái cá nhân. Cái cá nhân nào? Trước đây em đang dùng là chữ con người mà. Số nhiều mà cái này là từ cá nhân. So with as you use people here, so you should use individual with s here, plural. Trước đây em dùng chữ con người số nhiều thì chỗ này phải là những cá nhân số nhiều chứ. Okay. This is a short-sighted view that fails to see the benefit of having more choices in our life. Điều này đã thay đổi ở thời hiện đại bởi vì con người ta có nhiều sự tự do để làm bất kỳ thứ gì họ muốn. Nhưng một số người tin rằng đây không phải là một cái kết quả tích cực cho những cá nhân. Đây là một cái cách nhìn nhận thiển cận mà nó đã thất bại để nhìn thấy được cái lợi ích của chuyện có nhiều lựa chọn trong cuộc sống của chúng ta. Thì cái câu này bạn viết như vậy, tức là bạn đồng ý với cái câu nhận định này không các bạn? Đồng ý. Bạn viết cái câu này, đây là một cách nhìn nhận thiển cận mà thất bại trong việc nhìn thấy được cái lợi ích của chuyện có nhiều lựa chọn trong đời sống của chúng ta. Tức là nó ủng hộ chuyện có nhiều lựa chọn. Nhưng mà cái đề bài này nó là cái gì? Ngày nay, một số người tin rằng ngày nay chúng ta có quá nhiều lựa chọn. Chứ nó có nói gì về cái lợi ích của chuyện có nhiều lựa chọn không? Đó, cái vấn đề. Ngay đầu tiên nó thấy cái vấn đề rồi. Về cái chuyện hiểu đề này. Right from the start, the question asks you, some people believe that nowadays we have too many choices. They do not ask you to discuss whether having more choices is beneficial or not. They just want you to discuss whether we have too many choices or not. Chết chưa? Chưa gì đã hiểu sai đề. Viết như thế này ta sẽ hiểu là có chuyện có nhiều lựa chọn sẽ gây ra nhiều ích lợi. Nhưng mà cái đề bài này là bạn có đồng ý rằng là chúng ta có quá nhiều lựa chọn không? Chứ đâu có hỏi là chuyện có nhiều lựa chọn có ích hay có lợi hay là có hại đâu. Đó, bạn thấy không? Vấn đề về lạc đề nè. Out of topic, chết, lạc đề cái đầu tiên này nè. Out of topic nè. See? The more technology and robotic improve, the more option you have. I agree with the idea. Văn nói quá nha. This is like too spoken language. Dùng đại từ nhân xưng I quá nhiều. You nè. Like you use personal pronouns a lot. This is spoken language. The more options mankind, the more options mankind has. Công nghệ càng cải thiện, công nghệ và robotics và robot càng cải thiện bao nhiêu thì con người ta càng có nhiều, loài người càng có nhiều lựa chọn bấy nhiêu. Cái chữ loài người nghe nó formal hơn. The word mankind here sounds more formal, you know. I agree with the idea. Tự nhiên cứ vuốt dồn câu tôi đồng ý với cái ý tưởng này.
Cái câu này không ăn nhập. This part it just doesn't should not exist there. Recent advances have created new significant changes in human work and education. Executive search companies. What? What is executive search company? Công ty kỳ tìm kiếm thực hành thi hành là sao? What do you mean? Executive search company. I don't know. There are many websites or social network, for example. Không viết tắt trong thi IELTS. Remember, do not use abbreviation when you write anything, okay? For instance, Facebook or Lotus. Khi mình nêu ra hai thứ hay ba thứ như thế này thì cái cuối cùng và cái kế chót phải có chữ N. So when you mention three things as an example, when you mention three things as an example, the third one and the second one, there must be N in between. So Facebook lotus.vn N. Find the right person for the job, not offline finding employees, which is costly. Cái câu này nó không có ly ăn nhập gì mấy, nó thiếu thốn. This question, basically this sentence sounds like it lacks a lot of components. Xem lại câu này cho thầy. You need to rewrite this one. In short, there are many methods for each standard. Nói tóm lại có nhiều phương pháp cho từng cái chuẩn. Em viết cái kiểu gì thế này thì nghe không hiểu vậy đó. I don't understand what you're saying. So, what you mean is that, what he means is that there are many search companies, isn't it? For jobs, okay. But you need to make it sound like there are many choices, you know. Mình phải làm sao cho nó nghe có vẻ như có nhiều lựa chọn. For each standards, there are many methods to choose from. Có rất nhiều lựa chọn để lựa, có rất nhiều phương pháp để lựa chọn. There are many methods to choose from. Nếu mình viết như vậy thì người ta thấy rõ ràng là có nhiều lựa chọn. If you write like this, it's clear that there are many choices, right? When people lament the freedom, the verb to lament, to express sadness and feeling sorry for something, biểu đạt sự buồn chán và cảm thấy tội cho cái gì đó quá. When people lament the freedom of modern people, khi con người ta cảm thấy tội lỗi, cảm thấy xót cho cái sự tự do của những người hiện đại, it is mainly because they are fundamentally dissatisfied with their own lives and decision-making processes. Điều này nhìn chung là bởi vì họ phần đông là bất mãn với cái cuộc sống của riêng họ và những quá trình quyết định. Tại sao lại dùng quá nhiều đại từ nhân xưng như thế này? Why do you use so many personal pronouns like this? Và cái câu này nó nghe không có khách quan luôn á. This sentence does not sound objective because it sounds like you are 100% sure of something. But life is not always like that. Use more modal verbs. Phải dùng nhiều đại từ, dùng nhiều cái động từ khiếm khuyết. Modal verbs can, could, may, might để làm mềm mại cuộc tranh luận ra. Có chắc là 100% là họ bất mãn không? Không chắc. This is mainly because they are usually, you can use words that make it sound less certain to improve the objectiveness of the essay. Mình có thể dùng những từ mà nghe có vẻ nó bớt chắc chắn hơn, thông thường thôi, để mà làm tăng cái tính khách quan của một cái bài văn lên.
Tại vì đâu phải lúc nào nó cũng vậy đâu, nó phải có những cái khoảng phần trăm không chắc chắn chứ. They want others to, okay, because they are unwilling to. Because they are unwilling to or able to make them for themselves. This doesn't make it a matter of countless options, but simply because of their own personal shortcomings. Nghe có vẻ dùng những từ mà nó phức tạp hơn, nhưng mà người ta vẫn rối, chẳng biết em đang viết cái gì. Cho nên cái chuyện mà người ta không hiểu á, nó ảnh hưởng rất là lớn với cái khả năng mà coherence and cohesion, độ kết dính, các ý với nhau nghe mạch lạc hay không. Cái đó điểm nó sẽ giảm dữ lắm luôn nha. So it doesn't, okay, even though you are using words that make it sound like you know things, that you know how to write, but the problem is it's difficult to understand, and that's why your grades will go down because of the coherence and cohesion points, you know, going down. Nào, cái vấn đề muốn nói bạn Hoàng ở đây là bạn viết nhiều cái mà thầy học không hiểu. Nhiều khi người ta đọc người ta chẳng hiểu em đang viết cái gì á. Does it relate to the question? Có liên quan câu hỏi không vậy? Does it relate to the question? I don't understand. The social and economic benefits of modern society choices cannot be denied. Cái lợi ích về kinh tế và xã hội của những sự lựa chọn trong xã hội hiện đại không thể nào bị từ chối được. Nguyên cái bài này lạc đề hết luôn á, tại vì bạn viết theo cái kiểu mà lợi ích và tác hại của chuyện có nhiều lựa chọn. So the whole essay is like out of topic, sorry. Because you are writing it in a way that talk about benefits of having too many choices. But that's not what the question asks you to. Đó, lại phạm phải vào cái bẫy, rơi vào bẫy hoài luôn á. Nói thiệt luôn, cái bẫy lạc đề là cái bẫy mà làm mất tiền nhiều nhất các bạn, 4.750 một lần thi. See? You can be out of topic. Like, you can just keep being out of topic and then that's like a lot of money lost. Dù cho có coi video gì nữa, viết vẫn lạc đề là vẫn lạc đề. You see? You haven't been able to point out that we have too many choices, you know. And then here it sounds like an uncompleted paragraph. Cái chỗ này lại nghe như có vẻ như một cái đoạn chưa được hoàn thành. Này là không liên quan. Các bạn đọc kỹ là các bạn sẽ thấy không liên quan ngay. Trong khi một số người không vui vẻ, cảm thấy rằng họ chịu khổ từ chuyện phải cái quyết định quá nhiều trong cuộc đời của họ, thì những lòng tin của họ có thể là chẳng có cơ sở ở trong cái sự khổ đau của riêng họ đâu. What? Nghe có liên quan gì không nhỉ? It's not related, right? When I read it, you understand it's not related. Nguyên cả bài là lạc đề hết luôn á. Sorry, totally out of topic. Mà lạc đề như vậy ấy, cùng lắm đi, dùng có viết tốt lắm đi nữa, được 5 chấm là hết. Thường là 4 chấm, hoặc là 4 chấm rưỡi. If you go out of topic, the maximum score you can get,
5.0, but normally 4 or 4.5. Miss Thanh Uyên, please, your turn. Let's hope you do better. Sống trong một cái thời công nghệ và toàn cầu hóa, một vấn đề tranh luận đã được đưa ra rằng con người ta bị dội bom với một cái lượng quá nhiều những cái tùy chọn hàng ngày, excessive daily options. Very good, rất tốt luôn. Nó đúng với lại cái yêu cầu đề luôn á. Too many choices, very good. It's exactly what the question asks you. Very good. From my perspective, I disagree with this statement because of the following reasons. Từ cách nhìn nhận của tôi không đồng thuận với cái câu trên bởi vì những lý do sau đây. Well, you do not need this one, you know. Don't need this part. Không có cần với câu là bởi vì những lý do sau đây nha, you know. You don't need it. But anyway, it's fine. Admittedly, thừa nhận rằng the maturity and popularity of network technology, công nghệ mạng lưới ha, expansion of some industry has given to the entertainment. Các bạn coi cái nội dung chung nè, các bạn sẽ thấy được rõ là nó thể hiện một cái sự là ngày càng nhiều lựa chọn. Nhưng mà cái vấn đề của cái này là gì? Là bạn chưa làm bật ra được là con người ta cảm thấy quá dội vì có quá nhiều lựa chọn hay không. So this paragraph, Miss Uyên is trying to say that, okay, we have more and more choices now compared to the past. But it doesn't say anything about why she disagrees with the statement, isn't it? Okay, but we will see what else she has to offer. Cái đoạn này các bạn đọc kỹ đi, các bạn sẽ thấy được cái nội dung là Uyên đang nói là một chiều là ngày càng có nhiều lựa chọn hơn, nhưng mà liệu có quá nhiều hay không, nó vẫn chưa đụng đến cái chuyện đó. Vậy em nên thêm ý nào vô để cho nó nổi bật hơn thầy? Để cho nó biến thành gọi là quá nhiều, phải không? Thuyết phục hơn. Thuyết phục hơn, phải không? Many more. Tới khúc đó em bị Many more opportunities. Nhiều cơ hội hơn, rất nhiều. To share pleasure, okay. Xong rồi cái câu này là em phản, em kêu em giống như là đảo chiều lại so với trong quá khứ, so sánh với trong quá khứ. So this sentence is for comparison with the past, right? So what you can do is try to write these sentences in a way that it sounds like you have too many choices. Và viết làm sao những câu này có vẻ như là có quá nhiều lựa chọn. Quá nhiều lựa chọn, cái câu này nó không có liên quan đến cái nội dung chung, đó là có quá nhiều lựa chọn. This sentence, even though it sounds nice, but it does not have anything to do with the with too many choices, you know. So just leave it. Bỏ đi. Oh, I don't know why it appears like this. Just don't know why. Không biết sao tao bỏ này ta. What should I click? I think I clicked on something wrong, that's why it's like this. Maybe I should reload. Just reload it. Mà reload nó vẫn hiện ra cái này à. Never mind. I'll deal with that later. I'm so bad with technology, you know, you see? I don't even know how to turn it off.
Okay, non-professional, familiar, unfamiliar. With now they can challenge thousands of other players. Họ có thể thách thức hàng ngàn những người chơi khác. Tức là nó thể hiện ra một điều là có số lượng nhiều quá. So if you use thousands of something, it shows that you are having too many people to invite, right? Có quá nhiều người để mời. Right. Và điều này, thêm một cái câu nữa, và điều này đôi lúc trở nên khó để lựa chọn đối thủ. Đó, đưa ra một cái câu như vậy, nó sẽ thể hiện một điều là nó nhiều lựa chọn quá. You can write like this. Which presents a difficulty to choose for some people. Mà điều này thể hiện ra một cái sự khó khăn để chọn cho một số người. Đó, em coi nè, ngày nay người ta có thể thách thức hàng ngàn những đối thủ khác trên internet, người chơi khác trên internet. Chuyên nghiệp hay không chuyên nghiệp, quen thuộc hay không quen thuộc, mà điều này thể hiện ra một cái sự khó khăn để chọn cho một số người. Thì cái câu này rất là quan trọng nha. This sentence is very important. It shows that you are struggling because of too many choices. Cái câu này quan trọng lắm đó. Nó thể hiện một cái sự đó là em đang gặp khó khăn, struggle để mà lựa chọn, và nó có quá nhiều, you know. Okay, so that's how you improve it. Nhưng mà ý em đang muốn em đồng thuận, ý là em đang muốn phản bác lại cái câu đề là mình vẫn enjoy cái nhiều sự lựa chọn của mình đó. Okay, ý là mình phản có bác nhiều lại đúng sự không? lựa chọn. You want to disagree with the essay, then you say that you want to say that Nghĩa they là still em có enjoy nhiều it, lựa right? chọn chơi game thì em Okay, kết nối nhiều bạn hơn. Yeah. Mình có thể viết lại câu này theo cái ý như vậy. Mà nó giúp cho sự hưởng thụ, which help the enjoyment while gaming, which helps the enjoyment and satisfaction while gaming. Mà điều này giúp cho cái sự hưởng thụ và mãn nguyện trong chơi game. Đó. That's it. Chứ nó không có tập trung vào chuyện có quá nhiều lựa chọn nữa. Tức là cái câu này, tức là nguyên cái đoạn này, nhờ cái câu này mà làm sao? Mà nó có ý nó phản bác lại chứ không hề đồng thuận. Yeah. Thấy nguy hiểm không? Chỉ cần thay đổi chút xíu thôi là nó thay đổi cả cái ý nghĩa của cả cái đoạn. You see? Yeah. So if you write like this, it means that you are disagreeing that having too many choices. No, we are still enjoying having more choices. And it makes the whole paragraph becomes like that. You are you are disagreeing with what the question's trying to say. Now, on top of that, thanks to gender equality in modern society, nhờ vào bình đẳng giới trong xã hội hiện đại, we have more chances to receive higher education and a brilliant and lucrative career path. Và một cái con đường công danh sáng lạng và đầy may mắn và đầy cơ hội. Led to an equal. Trong quá khứ và quá khứ nha. So in the past you have to write in past tense. In the eyes of forebears, what do you mean forebears? Thế hệ trước cha ông. Forebears now a relative who lived in the past, một người mà giống như relative, giống như một người quen trong họ mà sống trong quá khứ. Ancestors, forebear, ancestors. Because in the eyes of forebears, tổ tiên, nhưng mà trong trường hợp mà dùng chữ tổ tiên nó hơi quá đáng. Trong quá khứ, trong ánh mắt của tổ tiên nó hơi quá đáng, you know. When you use the word forebear here, it's not suitable. Because forebears, like, they lived many millennia ago, many thousands of years ago. But I don't think it's suitable here. In the eyes of,
Okay. Because only men. Quá khứ không có must. So in the past there's no must. So only men had to bear the responsibility for earning a living as breadwinners. Em so sánh với hiện tại quá khứ. Okay. As a result, university is mainly for men to learn a trade to support their wives and family. Okay. Numerous male-dominated occupation after graduation. Và đã có nhiều cái nghề mà được nổi trội là có đàn ông thôi sau khi giáo dục, sau khi tốt nghiệp. Okay. Stepping into the 21st century, female have set foot in nearly every walks of life. Bước vào thế kỷ 21, những người phụ nữ đã đặt chân vào gần như mọi nẻo đường cuộc sống. To serve in the army was, for instance, the exclusive right of male, but today more males have enlisted. Để mà phục vụ trong quân đội đi thì là ví dụ đi là cái quyền mà giống như là đặc cách, quyền đặc biệt chỉ có males thôi. Nhưng ngày nay nhiều người nữ đã enlisted là giống như là tham gia vào quân đội. Nhưng mà cái đoạn này nó nói là bây giờ mọi thứ đã thay đổi, nhưng mà nó có liên quan đến chuyện có quá nhiều lựa chọn không? This whole paragraph talks about the changes in society. However, it has nothing to do with having too many choices. You see? So, what does this paragraph has to do? Cái đoạn này để làm gì? I'm asking. Kiểu hồi trước người phụ nữ chỉ có một lựa chọn là ở nhà giúp việc nhà thôi, mà bây giờ có thể học cao lên là có nhiều What công you việc meant hơn. is that woman has only one choice in the past, but now they have many other choices, right? But Right. the way you write, cái cách mà em viết á, but the way you write makes people understand that, okay, you are comparing between the past and the present only. Cách em viết là người ta tưởng tượng như em chỉ đang so sánh cái quá khứ và hiện tại thôi. Nó không làm bật cái chuyện là phụ nữ có một lựa chọn thôi. Em phải làm sao viết được điều đó. You have to be able to show people that woman has only one choice in the past. Này là đoạn 129 rồi nha. This is 129 already. Okay. I can wrap it up. Tôi có thể gói gọn nó lại. In some, women have enjoyed more options in their lives since due to the change in the status quo. Nhìn chung, phụ nữ đã hưởng thụ thêm nhiều cái tùy chọn trong đời sống của họ do là sự thay đổi về cái địa vị xã hội hoặc là cái sự thay đổi về trạng thái xã hội. Have enjoyed more options in their life due to the change in the status quo. Cái câu này quan trọng tại vì sao? Nó thể hiện ra được cái điều là bây giờ có nhiều lựa chọn hơn. This sentence is important once again because it shows what exactly you are trying to say in this paragraph. And that women have more options now, more choices now. Đó. Cái sự rõ ràng trong cách viết của từng cái đoạn nó quan trọng lắm nha. Nó làm tăng cái điểm CC, điểm coherence và cohesion, người ta sẽ hiểu được em nói cái gì. So, clarity in the way you write is very important. It increases your coherence and cohesion point, CC. Now, in conclusion, I believe that the more choices people have, the better off they are. Better off. Better off, it's spoken language. Văn nói nha. Better off, it's spoken language. The better they become. Okay.
Okay, they here stand for the word people, okay? So it refers to people. Cái they này nó nhắc đến chữ people, okay, ổn. The better they become. It's valuable for the young generation to learn the art of choosing the right age because in all phases of life, everyone might come across a range of options. What? Khoan, nhìn kỹ lại xem các bạn sẽ thấy có vấn đề ngay. Moment. What happens? Bấm lộn nút. I think I press on. Okay, I should do this and then move it back. Oh, perfect. And now maximize. Can I? Have to do this way. You see, I'm really bad with computer. Just now that I know how to use it a bit more. Okay, back to it. In conclusion, I believe the more choice. Nè, em coi cái kết luận nè. Kết luận lại, tôi tin rằng con người ta càng có nhiều lựa chọn thì họ lại càng trở nên tốt hơn. Rất là quý giá cho thế hệ trẻ để học được cái nghệ thuật của chuyện chọn cái đúng ở lứa tuổi mà sớm, bởi vì trong tất cả các giai đoạn cuộc đời, ai cũng có thể gặp được một cái phạm vi đa dạng những cái lựa chọn. Cái bài này em nhìn chung là em nói là có càng nhiều lựa chọn thì càng được enjoy, đúng không? Nhưng mà cái đề bài em coi lại đi. Ngày nay con người tin rằng chúng ta có quá nhiều lựa chọn. Ngày nay một số người tin rằng chúng ta có quá nhiều lựa chọn. Anh chị có đồng ý không đồng ý với câu này không? Tức là cái đề bài này nó sẽ nhắm vào chuyện là liệu có quá nhiều hay không quá nhiều. Còn xong khi đó em lại viết theo kiểu là chúng ta sẽ hưởng được những điều đó mà. Có liên quan không Uyên? Thầy hỏi thiệt á. Vẫn lạc đề, em thấy chưa? Em thấy không? Vẫn lạc đề, you see? The whole essay you are writing in a way that people are enjoying more choices now compared to the past. However, it has nothing to do with too many choices or not having too many choices. Đó, thấy chưa? Vẫn lạc đề, em thấy chưa? You see, still out of topic. Sorry. Đó, em thấy chưa? Cái bài này nó rất nguy hiểm là như vậy đó. That's why this essay, this task 2 is very dangerous because of that. Still out of topic. Em thấy chưa? Vẫn lạc đề là vẫn lạc đề thôi. Still. Okay, Miss Vân. It is stated that human beings in a present day have too many choices. Người ta nêu ra rằng loài người trong thời hiện đại có quá nhiều lựa chọn. Ủa, nếu mà em ghi ra như thế này chứng tỏ là một cái câu fact, một sự thật hiển nhiên, trong khi đề bài nó là opinion, em cần tranh luận mà Miss Vân. If you're writing like this is like a fact, but no, it's an opinion you have to discuss, not a fact. It's not stated. It's actually, it is arguable. Vẫn còn được tranh luận chứ, thì nó mới là trở thành một opinion. If it's arguable, it's still an opinion, you know. In the present day, have too many choices. In my opinion, I totally agree with the statement that there's a surfeit. There's a surfeit. There's a surfeit. Too large or more than is needed. Okay. Một lượng quá nhiều hoặc là nhiều hơn cần thiết. Okay, surfeit. A surfeit of choices in daily life and in work as well, leading to various problems. Tức là bài này bạn viết là sẽ ủng hộ. Okay, now she's writing in a way that she will agree. Okay, that we have too many choices. Demands to have many choices of food arise.
Do tiêu chuẩn sống cao của thời ngày hiện đại ngày nay, những cái nhu cầu để có nhiều lựa chọn về lương thực nó gia tăng lên, nó xuất hiện lên. Customer looks for food. This stays compared to the past, but also its colorful package, cover, and beautiful image. I think images is better. Những hình ảnh đẹp đẽ đi. Which they can post on social media. For example, when people purchase snack in supermarket, they could potentially get lost in rows of snack. Cái câu này rất quan trọng nè. This sentence is important because it shows that you have too many choices. Cái câu này rất quan trọng, các bạn đọc đi. Ví dụ khi con người ta mua bánh snacks, đồ ăn vặt ở những siêu thị, họ có thể có tiềm năng là bị lạc giữa hàng đống những cái snack khác nhau. Tức nó thể hiện một cái sự là có quá nhiều lựa chọn. Câu này rất quan trọng nha. This is a very important sentence. Thus it can consume plenty of time. So this is the problem you're talking about. Đây là cái vấn đề mà bạn nói đến là do cái nhiều lựa chọn nè. Và bạn cũng nói đến cái lý do tại sao nó dẫn đến có quá nhiều lựa chọn nữa. This is the reason why it leads to having too many choices. Very good. Reasons, and then too many choices, and then what's the effect of that? Rất tốt. Lý do nè, dẫn đến có nhiều lựa chọn nè, và cái ảnh hưởng gì nè, đó, rất tốt, rất tốt. Moreover, the ever-increasing competition in the economy creates more products than ever. Sự cạnh tranh ngày càng gia tăng trong nền kinh tế tạo ra nhiều sản phẩm hơn trước rất nhiều. Cái này nó không hợp lý lắm. Tại vì sao? Cạnh tranh nhiều thì nó sinh ra được là cái chất lượng hàng hóa, các thứ nó có thể cải thiện thì đúng hơn là có nhiều sản phẩm hơn trước rất nhiều, you know. Nhưng mà ok, coi như là đồng ý đi. Okay, I can agree to this. Okay. Even though ever-increasing competition creates what? It creates better quality products actually. But you can say more products than ever. That's what you think. Look at the smartphone. Smartphone dominant companies. No, it's a dominant smartphone company mới đúng nha. Look at the dominant smartphone companies. Because smartphone is a type of company. Dominant or not, it's the quality or the qualities. Nhớ không các bạn, khi dùng nhiều tính từ với nhau, cái type, cái chủng loại thì nó phải nằm ngay cạnh cái danh từ, nằm cuối cùng sau cạnh cái danh từ mà nó bổ nghĩa. So when you use several adjectives at the same time, the adjectives that describe the type has to be at the end or next to the noun that it gives information about. Okay, so dominant smartphone companies, Samsung and iPhone, each year they introduce new phones besides. Bên cạnh đó hay là bên cạnh theo kiểu vật lý, cái bên cạnh, đứng cái bên cạnh vậy Miss Vân ơi? Bên cạnh cái chuyện gì đó hay là bên cạnh mà theo kiểu mà đứng cạnh cái gì đó? What do you mean? Again, please. Chuyện gì đó. Bên cạnh chuyện gì đó phải là besides này mới đúng. So besides something you just talk about, it's beside with s, okay? Be careful. Beside without s means like a physical location, vị trí địa lý, vị trí vật lý, là beside không s. There you go. This sentence very important. Cái câu này cực kỳ quan trọng nè. Mỗi năm họ sản sinh ra, họ đưa ra những cái chiếc phones mới bên cạnh một cái phạm vi, những cái dòng rất là rộng khắp để chọn.
Phải. Vì thế nó làm cho những khách hàng bị rối trí về chuyện phải chọn cái gì ở một số thời điểm. Cái câu này quan trọng. This is very important. Because of this sentence, it further enhanced the fact that we have too many choices, you know. Nhờ cái câu này nè. Và cái câu mà bên trên này, where is that? Because of this sentence and this sentence, it enhanced your paragraph in a way that, okay, we have too many choices now. You know, it makes people understand that we have too many choices now. Nhờ hai cái câu đó mà nó làm củng cố thêm cho người đọc. Ta đọc cái đoạn này ta hiểu được là chúng ta có quá nhiều lựa chọn thật. Very good. Đó, cái logic của Miss Vân rất là tốt luôn á. You have very good logic, I think. Second of all, due to development of economy, manufacturers and firms constructed, nhiều xí nghiệp và công ty được xây dựng. Job opportunities. Okay, sin is not really challenging to find a new job. Tend to quit their current one. Bạn dùng nhiều cái từ có xu hướng thôi, chứ không phải là chắc chắn. Đó, mấy bạn nên để ý đi. Miss Vân is using a lot of words that show that it's a tendency, it's not a fact. So it makes the essay sounds more objective, làm cho bài có vẻ nó tích cực, bài có vẻ nó khách quan hơn. Tại vì đâu có chắc chắn là họ sẽ nghỉ việc đâu, chỉ có xu hướng mà thôi. Nó có một cái tỷ lệ phần trăm nào đó, xu hướng mà thôi, chứ không phải ai cũng nghỉ. Đó, cho nên dùng những cái cách như thế này nó làm cái bài viết nó khách quan hơn. Wait, what do you mean by trouble with S? Trouble with S mean all the problems that a person or a company has. Cái trouble của S là tất cả những vấn đề một người hoặc đất nước có nha. Nhưng mà trong trường hợp này là Vân muốn nói là khi rắc rối đến nơi làm việc, nó chỉ là rắc rối nói chung thôi nên không có S nha. So I think here you should use trouble without S because you're talking about trouble in general. Remember, careful. When trouble comes at the workplace, they could probably họ chắc kiểu gì cũng có thể. They could probably not make any effort to overcome the difficulties because of the mindset that there's another spot waiting for them in the market. And they should hide the turnover rate is. So this one sounds like you are talking about the bad effect of having too many choices. However, you have to ask yourself, does the question ask you to do that? Cái đoạn thứ hai thân bài này Miss Vân nó viết về cái hậu quả tiêu cực của cái chuyện có quá nhiều lựa chọn. Nhưng mà cái đề bài nó có yêu cầu điều đó không? Đề bài chỉ yêu cầu là anh chị đồng ý hay không đồng ý với cái chuyện có quá nhiều lựa chọn ngày nay với mức như thế nào thôi. Nó không có hỏi là cái tác động của nó nha. The question does not ask you to discuss whether it's bad or it's good. So, unfortunately, this one is out of topic. Rất là tiếc là cái đoạn này nghe viết có vẻ rất ổn nhưng mà nó lại không ăn nhập với cái nội dung của cái câu hỏi, cho nên nó vẫn lạc đề. Sorry. Nên là lạc đề từng phần á. This is like partly out of topic, you know, because it's not related to the question. In conclusion, there are too many choices nowadays in many aspects of life. Sorry? Miss Van, what do you say? Okay. Okay. In conclusion, there are too many choices nowadays in many aspects of life. As the result of having... Okay. So, in conclusion, you once again you try to reinforce the notion that we have too many choices.
Trong cái kết luận thì là Vân reinforce, Vân củng cố thêm, reinforce, củng cố thêm về cái notion, cái idea, ý tưởng rằng chúng ta có quá nhiều lựa chọn. Xong mình nêu lý do, and you also mentioned the reason why too. Okay, good. Good. This conclusion is good. But the second paragraph of your body is not good. You have to rewrite it. Cái kết luận tốt nhưng mà cái đoạn 2 thân bài lại không tốt nha. Đoạn 1 thân bài thì là ổn. This first paragraph of the body looks good. Opening looks good too. Okay, so Miss Thanh Thảo, please, your turn. In this day and age. Say again. Thầy, em muốn hỏi là nếu cái đoạn 2 mình viết ý gì của bạn Vân á, thì nó sẽ không có out of topic. Mình nên viết lại như thế nào? Topic. Be careful. Topic. Những âm đầu. First syllable. Topic. Out of topic. Okay. Well, you have to understand, maybe you build up even more on the first paragraph of the body. Có thể là đoạn 2 mình sẽ xây dựng thêm vào những cái ý mà đoạn 1 mình đã viết chẳng hạn. Mình vẫn nên viết là lý do là gì mà có nhiều lựa chọn, xong rồi nó gây ra cái cớ sự là có nhiều lựa chọn, xong rồi gây ra hậu quả gì, giống cái kiểu của đoạn 1 nè. So I think second paragraph you should still write similar to the first paragraph but in a different way, you know. Like first mention why we have too many choices in what field, and then it leads to too many choices, and then it leads to the problem, something like that. Similar to here. Like for example, here you write about food choices and then phone choices. Like maybe in the second paragraph of the body, you can write maybe about job choices. You know, có thể viết về cái lựa chọn công việc ở trong cái đoạn thứ 2 này chẳng hạn. Like until here, cho đến hiện nay nè, cho đến cái chỗ này nè. Until there is still good. Đến chỗ này nó vẫn tốt nè. Employees tend to quit their current one easily. Due to a wide range of offers. A wide range of job offers available to them. Do là một cái phạm vi công việc, những cái lời mời công việc, lời chào mời công việc rất là rộng rãi đối với họ, thì cái khúc này nó quan trọng, tại vì nó nói ra rõ ràng là có quá nhiều lựa chọn nè. So this one is important because it shows you that you have too many choices now in jobs. Okay, this is important too. There is another spot waiting for them in the market. This shows you that you have even more choices. Khúc này nó nói là có một cái nơi khác chờ họ trong thị trường, tức là nó cũng có thêm là chuyện có quá nhiều lựa chọn. But okay, so this one sounds like you're talking about the detrimental effect of having too many choices too much. Chỗ này mình viết có vẻ như Vân viết quá nhiều về cái tác động có hại của chuyện có quá nhiều lựa chọn, nhưng mà nó lại không có yêu cầu như vậy. Mình thầy nghĩ là làm sao? This part is a bit redundant and it's out of topic too. Be careful. Khúc này nó quá dư thừa và nó cũng lạc đề luôn. So maybe stop here. Có thể ngay chỗ này ngừng nè. Just stop it there, right there. And your whole essay is still 272, you see? Vẫn đủ, 272 là đủ nè. Đừng có viết thừa mứa nha, viết thừa mứa chết đó là cũng mất điểm á. Don't write too much and irrelevant or redundant things, okay? It will lower your score. Okay, it looks good now. Nhìn có vẻ ổn. Okay, Miss Thanh Thảo, your turn.
thường là trong ngày nay và kỷ nguyên này, con người và xã hội đã phát triển và thay đổi một cách kịch tính. Mình nên dùng hiện tại hoàn thành ở đây. We should use present perfect here when you mention about the changes that happened from the past to the present. You know, it's still affecting the present right now, so use present perfect. Way of thinking, cách suy nghĩ, different and the choices more diverse, và làm những sự lựa chọn nó giàu có, trù phú và nó đa dạng hơn. Ok. Wait, it's a view that I completely agree with, là một cái cách nhìn nhận mà tôi hoàn toàn đồng ý với. Nên là cách nhìn nhận là opinion, tại sao em ghi là fact ở đây? It's only an opinion you're trying to agree with, so it's not a fact, ok? Nó chỉ là một cái nhận định thôi, chứ không phải sự thật hiển nhiên ai có đồng ý nha. It's only an opinion. Okay, you completely agree, okay. Cái câu này tự nhiên ngay mở đầu cái đoạn em lại ghi là quá nhiều người phạm lỗi trong chuyện quyết định cho tương lai, nhưng khi họ biết được những thứ này là sai, họ có thể chọn nhiều cái con đường khác nhau cho bản thân họ, do là cái nhu cầu ngày càng gia tăng về cuộc sống và sự thiếu hụt sức người ở nhiều cái mảng, sự đa dạng thức ăn, các loại thực phẩm và nghề nghiệp và nhiều cái nữa. Tự nhiên ngay cái câu mở đầu của đoạn em đã ghi như vậy, nó không hiểu ý nghĩa đó là cái gì. What do you mean by this? I don't understand, because this is a very bad leading sentence, you know, một cái câu mà mở đầu rất là tệ luôn á. What do you mean, Thảo? Hello, Thảo? Dạ, nghe. What do you mean when you say this? Tại vì thầy biết. Dạ em thầy biết. Em có cái vấn đề mà gọi cái logic của em không được tốt lắm. Đôi khi nó gây ra người ta hiểu lầm á. When I teach you, I know that you have logic problems, so people can be confused when they read what you wrote. What do you mean by this? What do you mean? Ý em á là như là sao ta? Khi mà có quá nhiều lựa chọn nhưng mà con người ta sẽ dễ lựa chọn sai ấy thầy. Xong rồi nếu như mà người ta lựa chọn sai thì người ta có thể lựa chọn nhiều con đường khác nhau, dạng vậy thầy. Ủa, nhưng mà em đồng thuận với điều này. Em đang viết về cái hệ quả sau đó. Cái bài này nó hỏi là mình có đồng ý rằng chúng ta có quá nhiều lựa chọn không? Thì em phải làm sao chứng minh được là chúng ta có nhiều lựa chọn nếu mà em hoàn toàn đồng ý điều đó. Chứ không phải là nói về cái hệ quả sau đó nha, you know. Yeah. If you're trying to agree that we have too many choices, you have to present the reasons. The reason to try to convince people that we have too many choices. Not what comes after that. Be careful. Dạ. Ok, cứ coi những cái câu này đúng đi. Firstly, we have a lot of options, for example, choosing. Ok. Cái khúc này có vẻ như em đã nói về lựa chọn công việc của sinh viên. This part sounds like you're talking about job options for students. Okay. We là ai vậy? Who are we here? We don't use personal pronouns much in writing, remember?
Không dùng đại từ nhân xưng quá nhiều trong lúc writing nha, trừ khi mà em đang refer, đang nhắc lại cái gì đó trước đó. Except for the fact that if you try to refer to something that has been said before, then you use personal pronoun, but normally no. Firstly, we have a lot of options. Thì mình thay bằng là there are a lot of là không có văn nói nè, cái này văn nói này không có văn viết nè. A lot of is spoken language. There are a wide variety of options. Có một cái sự đa dạng chủng loại những cái lựa chọn. There are a wide variety of options. Tự nhiên là ví dụ trong chuyện lựa chọn cái ngành cho tương lai, cho nghề nghiệp tương lai, bởi vì ở lứa tuổi này sinh viên không có nhìn đủ kinh nghiệm. Nó hơi kỳ kỳ. At this age. Which age? Whose age? Tuổi của ai? Okay, students. Okay. Students. Whose age? Of course, students' age. Do not have enough experience. Nếu mà mình nói chuyện chắc mẩm như vậy 100% thì nó không có được khách quan. Đâu phải bạn sinh viên nào cũng không có đủ kinh nghiệm đâu. Cho nên là tốt hơn hết là most of the students. Phần đông thôi. Thì nó vẫn chưa một số phần trăm những bạn mà có kinh nghiệm. Nó khách quan hơn. You see, not all students do not have enough experience, you know, most of them. If you write like this, it's more objective. Most of the students. Most of the students or most students, okay? Phải là most of the nha, students mới đúng. Hoặc là most students. And in the career they choose. So in the career of choice, trong cái ngành nghề lựa chọn, thay vì là trong cái ngành nghề họ chọn. Instead of that, okay, in the career of choice. Rồi xong rồi phần đông họ là như vậy. Vô duyên không? Thì anh để cái khúc này ra đằng trước rồi. So I bring this one all the way to here. Okay. People will feel confused when... Như một hệ quả đi, của cái chuyện này đi. So as a result of this, okay? As a result, thiếu từ nối nè, the lack of conjunctions, okay? Con người ta sẽ cảm thấy bị rối khi mà có quá nhiều lựa chọn công việc. Vì thế, I think hence. Cái chữ does nó dùng cho văn bản luật pháp nhiều hơn. Đó là cái trường hợp duy nhất, gần như là duy nhất đó, trong văn bản luật pháp mà rất trịnh trọng. Chứ thường không dùng does. We normally should not use does because does is used more for like law, you know, law documents, which is extremely formal. Choosing that they want, no. Choosing the wrong major, it's very easy to happen. Mình có thể biến thành là it's very easy to choose the wrong major. It's something, dùng những câu có it's, nhớ không các bạn? Thường nếu mà phải lựa chọn những cái chuyện bắt đầu một cái vế nào đó với cái verb in á, thì nên dùng it's gì đó, mấy bạn nhớ không? So, normally when we want to start a sentence with verb ing form, why don't we choose it's clause? It is something.
Nè, nó vẫn nghe có vẻ hơi hướng như là có quá nhiều lựa chọn này. So you see, it still sounds like you have too many choices. Good. Okay. Nhưng mà cái đoạn đầu tiên vẫn phải sửa. This part need to be fixed somehow. Do là sự gia tăng nhu cầu cuộc sống cái gì đó thì well, I think cái này đem ra phía trước đi. Do nhu cầu gia tăng về cái gì đó ở nhiều ngành nghề và nhiều cái nữa, nó mới dẫn đến chuyện có quá nhiều người là phạm sai lầm trong chuyện mà lựa chọn, đúng không các bạn? Mình đưa cái cục này ra đằng trước nghe nó ổn, hợp lý hơn, đúng không mọi người? Mình đưa cục này ra đằng trước đi. Just bring this one to the front because you talk about the reasons and it leads to the result. I think it's better like that instead of saying the result and then mention the reason. You know what I mean? Hiểu ý thầy không? Dạ hiểu. Nói ra cái nguyên do xong mình mới dẫn đến cái kết quả đi, nó nghe nó thuận chiều hơn. Due to the increased need for life and a lack of manpower in many fields. The wide, sự đa dạng, sự the extensive variety of foods. So đa dạng, so extensive means like a lot of different things, you know. Rất nhiều thứ, and professions, and many more. Cái câu đầu tiên em đọc lại thấy ổn hơn nè. Just read it, you see it. Do là cái này dẫn đến kết quả là cái gì đó. Because of something, due to something, leads to the result of something. Okay, next one. Cái này đoạn khác hả Thảo? Is it a new paragraph here? 119 này nè. Is it a new paragraph here? Kiểu ý thêm món này. Ý thêm hay là nó nằm trong đoạn luôn hay là em tách nó ra thành đoạn khác? Ý thêm. Okay, so you want to continue writing like this, right? Should not do that because you should separate into paragraph. Nên tách ra thành đoạn nha. Tại vì một cái đoạn mà nó dài quá 100 chữ đọc nhức đầu lắm. Because when a paragraph is more than 100 words, it hurts. You know, it's a headache to read it. Và khi qua đoạn khác thì câu mở đầu đừng có đây, đừng có dùng cái gì refer, đừng có dùng cái gì đó nhắc lại những cái trước đó, mà nó phải rõ ràng ra luôn. So when we write the first sentence of the paragraph, it's a leading sentence, and we should not use referring to nouns, you know. Just say it straight. The fact that people normally, bình thường thì người ta vậy thôi chứ không phải ai cũng không biết. Like normally, you know, it's normally people do not know their strength. Not like everybody do not know their strength. Yeah, hello? Dạ không. Okay. We don't say learn a profession. Học một cái ngành nghề là learn a trade, I think. We don't say learn a profession, learn a trade. And do another profession.
without their expertise and what they have learned. Reselect the job they want by cultivating more knowledge and experience in the job that they feel desired and comfortable doing later. Okay. Cái đoạn này em đọc kỹ đi, thầy dịch cho các bạn sẽ hiểu ngay thôi. Thêm vào đó cái sự thật hiển nhiên rằng con người ta bình thường không có biết những cái điểm mạnh của họ, cho nên không thể tránh khỏi rằng họ sẽ học được một cái nghề và làm một cái nghề, một cái việc mà không có cái chuyên ngành và những cái họ đã học được, Vì thế sau khi tốt nghiệp, sinh viên mà không có muốn làm việc có thể lựa chọn lại công việc họ muốn bằng chuyện nuôi cấy hay là nuôi dưỡng những kiến thức và kinh nghiệm trong cái công việc mà họ cảm thấy có đam mê, họ cảm thấy có mong muốn và thoải mái làm sau đó. Thì nghe có vẻ ổn thiệt đấy, nhưng mà cái câu này, nhưng mà cái đoạn này nó chẳng ăn nhập gì lắm với chuyện có quá nhiều lựa chọn đâu, thiệt luôn á, nó vẫn thiếu rất nhiều. Even though it sounds like smoothly, right? Yes, but does it show that we have too many choices? No, it doesn't. Careful. So you need a sentence to reaffirm, to reassure that we have too many choices. Mình cần thêm câu nữa để mà tái đảm bảo lại, reassure, rằng chúng ta có nhiều lựa chọn. In other words, nói cách khác thì sao? In other words, there are many career paths to choose from. Nhưng mà nếu viết như vậy, nó không có nói về chuyện quá nhiều lựa chọn, mà nó chỉ có nói là nhiều lựa chọn thôi. Quá nhiều và nhiều khác nhau nha. Too much, too many and many are different, remember. There are many. So how can we fix this? The possibilities are endless. Những cái khả năng thì là vô tận. The possibilities are endless. And it could potentially be a headache to follow through. Và nó có thể có tiềm năng là một cái sự nhức đầu để mà theo được. To follow through here means to choose. You know, to choose. Cái chữ follow through để đi theo suốt, nó tức là đi chọn á. Khả năng thì là có nhiều khả năng thì nó vô tận lắm, và nó có thể tiềm năng là một cái sự nhức đầu để mà lựa chọn, tức là sao, có quá nhiều á. If you say it could potentially be a headache to follow through, that is a way to say that there are too many choices. That's why people are having a headache to choose, you know. Quá nhiều lựa chọn mới gặp nhức đầu để lựa chứ, đúng không các bạn? Cho nên cái câu này quan trọng. So that's why this sentence I think is important. Because it shows you that you have too many choices. Nó show ra rõ ràng là mình có quá nhiều lựa chọn.
Chỉ nhiều lựa chọn hơn trong cuộc sống ngày nay thôi sao? Nó không có nêu rõ là quá nhiều, nó chỉ có nhiều thôi. This is only more choices, not like too many choices, you know. It appears that, có vẻ như rằng the increasing, the ever increasing standards of living, rising human needs, social development and people's awareness. Nguyên một đống cái này nó phải là số nhiều mới đúng chứ. The whole thing like 4 different things, so you have to use have. Change and okay, led to more choices in life today. Led to more choices in life than people can choose from. Okay, let's say more options in life. Cho nó đỡ lặp. So it's not repeating the word choice, choose, you know. The more options in life than people can choose from today. Đã dẫn đến nhiều lựa chọn trong cuộc sống hơn là con người ta có thể lựa ngày hôm nay. Nhiều lựa chọn hơn là con người ta có thể lựa. Tức là làm sao? Nhiều quá. If there are more options than people can choose from, it means that there are too many choices. Now, you see? Yeah. There are a lot of problems with your essay, Thảo. Mainly the logic. Phần đông cái vấn đề trong cái essay của Thảo đó là cái logic thôi. Mà cải thiện cái logic có cần thời gian rất là lâu luôn á. To improve logic, you need a lot of time. To rethink, rethink, suy nghĩ lại thôi. Okay, now that's enough. Any question, class? Có câu hỏi gì mọi người? Do you have any question, class? No. Are you sure? So this one will be the next test. Writing test 1. Okay. So tomorrow we should do speaking, okay? Ngày mai làm speaking nha mọi người. Và nên đi học đầy đủ nha. Try to be there in the class, okay? So we can do more speaking, okay? Cố gắng lắm mọi người, you can do it. Mặc dù cái bài hôm nay là lạc đề hơi nhiều, tại cái bài này cái đề nó rất là khó luôn á. It's very difficult for the lesson today, but even though you went out of topic a lot, but you can improve it. Don't worry, it's okay, ladies. Nguyên đó nè, em chưa làm xong nữa nha. Có lời phê bình, of course. Mr. Nguyen, you need to complete your essay too. Because I gave the class a lot of time. Thầy cho lớp rất nhiều thời gian luôn á. Imagine if this is a deadline you have in the workplace. What can you do? Liên tưởng như đây, ví dụ như là đây là cái deadline mà trong chỗ làm việc á. Ông chủ cho cái deadline vậy, em bắt buộc phải hoàn thành. Trễ mất deadline là biết tay ông ngay. What can you do? Try to do your work, your exercise, okay, Nguyen? And don't forget to pay me. You still need to pay me tuition fee. Okay? Yeah. All right. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.